Điều đầu tiên sau khi nữ chính tái sinh là hỏi tôi chiếc nhẫn ngọc bích của tổ tiên, bởi vì cô ấy biết ngày tận thế sắp đến. Và đây thực ra là một không gian. Chiếc nhẫn có thể làm cho cô ấy nổi tiếng trong những ngày cuối cùng. Những gì cô ấy không biết là tôi cũng được tái sinh. Ta không chút do dự cầm lấy dao nhỏ cắt đứt ngón tay, nhỏ giọt trên nhẫn, viết vào nhẫn. Nhưng chiếc nhẫn dường như có sự sống. Sau vài giây, chiếc nhẫn trở nên mờ đi. Ngón tay tôi có thêm một vòng tròn mỏng. Giờ phút này nhìn người phụ nữ chính trực trước mặt, tôi trực tiếp từ chối cô ấy. Tôi không có vòng tay ngọc. Đồ trang sức bạc kim và vòng tay hồng ngọc có rất nhiều. Làm sao có thể? Nghĩ đi. Tiểu Huyên đang vội, không lấy được nhẫn. Cô ấy không thể có được không gian. Lần trước cô ấy lấy được là quá muộn, chịu không ít đau khổ. Tôi cười và nói, tôi biết tôi có gì. Tôi không thích ngọc thạch, cho nên không có bất kỳ thứ gì liên quan tới ngọc thạch. Sắc mặt Tiểu Huyên thay đổi, có chút mất kiên nhẫn không để ý tới hình tượng. Có thể cô đã quên, chiếc nhẫn ngọc thạch đó có hoa văn trên đó. Cô tìm đi. Tôi giả vờ nghi hoặc hỏi, có phải cô nhớ nhầm người không? Tôi chưa bao giờ liên lạc với cô. Tôi còn không nhớ có nhẫn ngọc thạch hay không nữa. Sao cô lại biết rõ thế? Tôi nghe anh trai thứ hai của cậu nói, cho nên mới nghĩ đến mượn đồ trang sức. Tiểu Huyên nhất thời nghẹn họng. Cô ấy nghĩ sẽ dễ dàng lấy được chiếc nhẫn, đột nhiên lại nổi tính du côn phản ứng dữ dội. Tôi lời nói chuyện với cô ấy, thể hiện thiếu sự kiên nhẫn. Nhẫn ngọc thạch không có, cô đi tìm người khác mượn đi. Nói xong không thương tiếc đóng cửa lại. Tiểu Huyên trừng mắt nhìn cánh cửa đóng chặt, trong lòng hận đến cắn răng. Còn 7 ngày nữa là đến ngày tận thế. Tôi đã đến mấy siêu thị lớn, mua hết đồ ăn vặt rồi. Các loại bánh khô, kẹo khoai tây chiên. Ngoài ra còn có mì gói, bột chua cay, lẩu tự sôi, sữa chua, trái cây khô, sữa, đồ uống có ga cũng không thể thiếu. Coco Silver Dust, nước cam, nước dừa, Khi sắp xếp thanh toán, đầy hơn 20 giỏ hàng, mỗi cái thành một ngọn đồi, thu hút sự chú ý của nhiều người. Ngoài ra còn có video và hình ảnh do người khác chụp được gửi lên mạng, thu hút tương tác. Tôi không biết điều đó. Hơn 20 giỏ hàng, cuối cùng đóng gói hơn 100 túi đồ. Nhân viên siêu thị giúp tôi nhắc đến cửa. Tôi đã thuê một chiếc xe tải rồi, quét dọn. Sau khi mua đồ ăn vặt và nước ngọt ở một vài siêu thị, tất cả kéo đến nhà kho. Ra khỏi siêu thị, tôi sẽ đến kho đông lạnh trước, đặt thịt vào không gian trống. Sau đó lại đến nhà kho không ngừng mua vào. Trong không gian không ngừng tăng lên, thuốc vẫn chưa đến. Tôi đi bộ trên phố, thấy một cô gái cầm trà sữa trên tay, mới nhớ ra đồ ăn nhẹ còn có đồ ăn nhanh chưa mua. Vì vậy, điên cuồng nhanh chóng chạy nửa vòng thành phố tới quán trà sữa. Ông chủ, tôi muốn 100 tách trà sữa trân châu, 100 cốc sữa lắc xoài, chanh cam vàng, khoai mỡ nhuyễn, dương chi cam lộ. Dưới ánh mắt kinh ngạc của ông chủ, tôi nhanh chóng quét thẻ, chứng minh mình không đùa. Để lại địa chỉ của nhà kho, hãy mang đến sớm nhất có thể. Sau khi mua trà sữa lại đi mua gà rán, mì lạnh nướng. Còn đến cửa hàng bánh ngọt quét sạch tiệm luôn. Sau đó lại không ngừng chạy đến các nhà hàng, gọi bừa 20 phần thức ăn, mỗi món ăn 20 suất, tất cả các loại hương vị món ăn đều có. Mua xong đồ ăn tôi về nhà kho chờ, thức ăn chế biến sẵn không quá lâu. Tốt nhất là đặt nó vào không gian khi còn nóng. Không gian là tĩnh, sau khi xếp vào thì sẽ như nào? 10 năm 8 năm sau lại lấy ra sẽ là như thế nào? Ngay cả nhiệt độ cũng không thay đổi. Rất nhanh sau đó lại có trà sữa, gà rán. Một số nhà hàng ăn nhanh cũng gửi đến rồi. Có một shopper tò mò hỏi một câu, các cậu định tổ chức tiệc ở nhà kho à? Tôi chỉ có thể nói dối cho qua. Ở đây yên tĩnh, sẽ không làm phiền người khác. Chạy bên ngoài nửa ngày, tôi đang đói. Nhặt một phần cơm bò cà tím, ăn thịt bò mềm, cà tím đẫm sốt, khiến người ta thèm ăn. Uống trà sữa khi khát, sau đó ăn thêm một miếng bánh nhỏ nữa. Với những vật tư này, đủ dưỡng ẩm cho gia đình chúng tôi trong những ngày tận thế. Tôi đã đợi 3 tiếng đồng hồ. Tất cả những thứ đặt hàng mới được gửi đến đây. Lướt một vài cái, tất cả đều vào không gian. 3 ngày trôi qua, đồ ăn và quần áo hầu như đã mua gần hết. Còn lại là phương tiện giao thông, công cụ liên lạc và thiết bị sạc. Tôi đã xem số dư thẻ ngân hàng, còn lại 1 tỷ 5.000 vạn là đủ rồi. Nghĩ đến phương tiện giao thông, nhà để xe của gia đình có hàng chục chiếc xe hơi sang trọng. Quay về lấy rồi tính tiếp. Nghĩ đến cơn mưa lớn sắp tới, cùng với thực phẩm là điều cần thiết. Và trong nhóm có không ít gian thương. Bắt đầu hết giá gạo lên. Trận mưa này em là sẽ không ngừng lại được. Mà lúc này, nước đã dâng lên đến cầu thang của tầng 2 rồi. Chủ hộ của tầng thấp, rất nguy hiểm. Cửa sắt lớn của lối vào hành lang đột nhiên bị người nào đó dùng sức phá hỏng. Tôi cùng đại ca ra ngoài xem. Người đến là một cặp mẹ chồng nàng dâu và cả một đứa cháu trai. Đừng hỏi nữa, bà cũng biết. Mọi người đều hết lương thực rồi. Bà cũng không muốn hỏi xin cháo lương thực. Chỉ là cháu trong nhà đói đến nỗi không còn sức để mở miệng nói chuyện được nữa. Có thể cho một ít cháo hoặc mì gói không? Mỗi người một cũng miếng được. Không có, xin đừng đến làm phiền chúng tôi. Người con dâu ánh mắt lộ ra vẻ bất mãn. Các người nhìn không giống như không no nhỉ? Rõ ràng trong nhà còn rất nhiều lương thực tích trữ, tại sao không tình nguyện giúp? Con trai tôi ăn một miếng thì có làm sao? Cho mấy người mỗi người một miếng thì tôi phải ăn ít đi à? Các người sao cứ thích làm vậy với tôi nhỉ? Tôi còn lo không nổi.
Tại sao lại phải hy sinh bản thân để giúp các người như cậu sao lại có thể máu lạnh như thế chứ? Cậu phân chia một ít lương thực thì đã có thể cứu được mấy mạng người. Người làm việc tốt phước lành sẽ tới. Nếu như cậu đồng ý giúp chúng tôi, đợi qua thời kỳ này, chúng tôi báo đáp lại cậu gấp đôi. Ba mẹ chồng của người phụ nữ đó đột nhiên tiến lên 2 bước, với tay vào trong cửa sắt thông qua khế sắt. Tôi lùi ra sau. Nhìn bà lão liều mình với nhưng không đến chỗ tôi, mặt rất tức giận. Chúng tôi không cần ai báo đáp. Trong lúc nguy hiểm thì người người đều máu lạnh vô tình không phải sao? Nhớ kỹ chúng tôi có máu lạnh vô tình. Tôi nói xong, liền quay người đi vào trong nhà. 1 giây sau, ngoài cửa truyền đến tiếng hét lớn. Mẹ không sao chứ? Mẹ sao vậy? Tôi dừng chân ngoái lại nhìn. Vừa nãy chỉ thấy bà lão đó ôm ngực ngã xuống. Mặt trắng bệch, miệng thì run run. Đây là biểu hiện của bệnh phát. Tôi không quan tâm. Quay đầu tiếp tục đi vào nhà. Ở đấy họ sẽ tìm cách để tôi đồng nghĩa là sẽ đứng ở đó. Đại ca lạnh nhạt nhìn họ một cái. Đi phía sau tôi. 2 người không được đi. Cậu sao có thể hại mẹ tôi thành thế này chứ? Đáp lại lời của người phụ nữ. Đó là tiếng đóng cửa. Đại ca, anh có phải thấy em không có tình người không? Ích kỷ, máu lạnh và đáng sợ. Anh biết em làm vậy là có lý do riêng của em. Hơn nữa cửa đó cũng không thể mở ra được. Lần này em cho họ lương thì họ sẽ có thể đến xin lần thứ 2. Lần thứ 3, tin tức sau khi bị truyền ra, cả tòa nhà người người sẽ đến chỗ chúng ta xin lương thực. Không ngừng. Cuối cùng chúng ta là vì lòng tốt mà đem đến cho bản thân không ít phiền toái. Nếu như mỗi người đều có suy nghĩ như đại ca có phải là tốt không? Đại ca nhìn nhị ca cửa phòng vẫn đóng, bất lực lắc đầu. Lão nhĩ chưa có năng khiếu kinh doanh ra thì đại đa số những thứ khác chẳng biết gì cả. Bố với mẹ vừa đúng lúc nghe được cuộc nói chuyện của 2 anh em chúng tôi. Họ trầm tư khá lâu. Cả ngày này họ cũng chỉ có lên mạng lướt dạo xem tin liên quan đến tình hình thiên tai của cả nước. Thiên tai không biết khi nào mới có thể kết thúc. Bố tôi nghĩ thông, liền kéo nhị ca từ trong phòng ra. Họp gia đình, sau này, trong cái nhà này do Nam qua làm chủ. Nó đưa ra quyết định gì chúng ta đều phải toàn lực ủng hộ. Ai dám chống đối? Đừng trách ta đuổi ra khỏi nhà. Khi bố nói lời này, liếc nhìn nhị ca gãi đầu, không hiểu gì nói. Bố nói thế thì là thế, nhìn con làm gì? Con tất nhiên sẽ đồng ý với Nam qua rồi. Cứ như thế, cả nhà đều thống nhất đồng tình với ý kiến. Tôi nhị ca lại đột nhiên nói một câu. Điện thoại của Tiểu Huyền hết pin rồi. Anh gọi điện cho cô ấy cả buổi cũng không thể liên lạc được. Không biết cô ấy thế nào rồi. Nhị ca nói xong, không ai đáp lại. Anh ấy ngẩng đầu nhìn mọi người, chỉ thấy cả nhà không nói nửa lời đang nhìn chằm chằm vào anh ấy. Con nói sai gì rồi sao? Nhị ca càng không hiểu gì. Vỗ vai anh ấy nói, không có gì, em chỉ cần nhớ là đừng rước phiền muộn về cho gia đình là được rồi. Buổi chiều, 2 anh của tôi bị nhốt đến phát chán liền lôi bài ra chơi cùng nhau. Bàn bên cạnh còn để đầy trà, Pepsi, gà rán và hoa quả. Bố mẹ cũng có trò chơi riêng, họ chơi cờ vây. Chính lúc này, cửa sắt bị người ta gõ kêu bong bong. Một âm thanh thô bạo truyền đến. Người ở nhà số 3001 ra đây cho hôm nay bắt buộc phải cho chúng tôi một ý kiến. Thiên tai lại tới. Đến ngày thứ 3, chúng tôi đi chưa được lâu trời đã đen mù mịt, mây mù dày đặc. Con đề nghị đến căn hộ ở 2 ngày, đợi trời quang rồi đi chơi. Căn hộ nằm ở chỗ mặt tiền của trung tâm thành phố. Nhà chúng tôi mua tầng cao nhất. Đến lúc đó cho dù trời có mưa lớn tới mức nào cũng không sợ bị nước ngập vào. Một nhà tạm thời được an toàn. Tôi mượn đại ca 100 vạn. Vừa nãy xem dự báo thời tiết, mấy ngày tiếp theo sẽ liên tục mưa. Ngày kia sẽ có mưa rất to. Đến lúc đó không thích hợp ra ngoài, vẫn là nên đi mua trước một ít vậy. Nghe cũng có lý, nên đã lấy điện thoại. Anh cũng phải đi mua một ít. Mọi người thích ăn gì cũng được, chỉ là mua nhiều chút. Còn có nhị ca, 3 người cũng đi mua ít vật tư. Mua càng nhiều càng tốt, dưới gợi ý của tôi. Cả nhà đều đen của mua. Một cái tủ lạnh chắc chắn không đủ. Tôi liền chốt đơn luôn 2 chiếc tủ lạnh lớn, 5 cái máy phát điện, 10 bình đựng nước. Sáng sớm ngày hôm sau, bên ngoài mưa nhỏ, dự báo thời tiết nói ngày kia sẽ có mưa rất to. Cả nhà cùng nhau ăn bữa sáng không lâu, tủ lạnh được chuyển tới. Nhị ca ngạc nhiên nhìn tôi, Tiểu đệ em mua nhiều tủ lạnh thế làm gì? Trong nhà chỉ cần một cái là dùng đủ rồi. Tôi lắc đầu, nhẹ nhàng nói, một cái là không đủ, 3 chiếc mới tạm đủ. Năm qua chúng ta sẽ không ở lâu như vậy đâu. Thực ra mua cũng lãng phí, nhưng mà còn mua rất nhiều thịt, không cho vào tủ lạnh để cấp đông thì sẽ bị hỏng mất. Những người khác không biết tôi đang nói bao nhiêu là bao nhiêu. Chỉ khi đến 1 tiếng sau, vật tư để trước cửa trông như là một của đối vậy. Họ mới tròn mắt nhìn. Nhìn 4 người trong nhà nhìn nhau, thấy chất đầy vật tư ngoài cửa như thể cạn lời với tôi vậy. Tôi cười nói, những ngày tới sẽ có mưa rất to, trong nhà phải có đồ dự trữ mới an toàn được. Năm qua, chúng ta có nhận thức về gian khổ là tốt, nhưng anh nghĩ những thứ này cũng còn quá xa. Nhưng thứ này đủ để nhà chúng ta ăn trong 1 tháng đó. Con mua cũng mua rồi, bỏ chúng vào tủ lạnh trước. Nếu thật sự không ăn được hết thì chúng ta đem đi phân phát cho mọi người. Không giải thích quá nhiều, qua mấy ngày nữa họ sẽ hiểu thôi. Kiểm tra một chút chất lượng cửa sổ, cửa đại đều rất tốt, không cần phải đổi, chỉ là cần phải là một tường rào ở ngoài cầu thang phòng có người ngoài lên. Lợi dụng lúc trời mưa nhỏ, tôi ra ngoài mua một bức tường rào vừa dày vừa to, ra hẹn thời gian đến lắp đặt. Tranh thủ cũng mua luôn một ổ khóa, loại mà cắt không hỏng đập không vỡ. Tiếp đó là đi
Đến xem đồ cổ, 2 năm trước đã nhìn trúng một con rèo tốt, nhưng ông chủ không bán. Ông chủ con rèo tổ đó vẫn còn chứ. Ông chủ thẳng thắn quan sát tôi, rồi từ phía sau người kéo tủ ra, chọn lấy một con reo bình thường, rồi nói 10 tệ. Tôi thực sự muốn mua con rèo tốt đó. Không có. Cậu đi đến nơi khác hỏi đi. Tôi cũng không có nói nhiều, lập tức lấy tiền của mình ra, xem như cùa, 5 vạn đủ không? Không đủ cũng có thể quẹt thẻ. Ông Chu nhìn mấy giây, chấp nhận giá tiền này của khách hàng nam qua này, quay người, đi vào trong căn phòng ở bên cạnh. Không lâu sau, ông chủ cầm ra một cái hộp rồi đi ra, xem. Tôi nhận lấy chiếc hộp và mở ra. Bên trong là một thanh kiếm sắc bén có màu đen. Tôi vừa nhìn đã nhìn trúng chiếc kiếm này. Chiếc kiếm này tôi mua, bao nhiêu tiền? Ông chủ trầm ngâm một lúc. 10 vạn tệ. Tôi không có trả giá, thuận lợi. Mua chiếc kiếm đó về. Về đến nhà đã phát hiện thợ đã đến lắp cửa. Đại ca đang đứng để xem họ làm việc. Đại ca nhìn thấy Nam qua trên mặt nở một nụ cười. Về rồi à? Tôi gật đầu. Sáng ngày hôm sau, tôi bị tiếng sấm làm tỉnh. Dậy liền mở rèm nhìn qua cửa sổ. Bên ngoài đang mưa rất to trắng xóa cả trời. Trên trời thì mây mịt mù. Sau khi vệ sinh cá nhân xong, ra ngoài, bố đang đứng gần cửa sổ. Nhìn bên ngoài đang mưa rất to, bất lực nói, sớm biết thời tiết xấu như vậy, đã lùi lịch lại xuống tháng sau rồi. Trận mưa này bắt đầu đêm qua mưa tới tận bây giờ, chưa tạnh lần nào. Mẹ ngồi trên sofa nói xong rồi quay người lại nhìn bên ngoài. Tôi đứng bên cạnh nói, bố, con vừa nhìn thấy trong nhóm dịch vị nhà có người nói một nửa phần lớn thành phố đã bị ngập rồi, chỉ bằng cho công nhân ở nhà, đợi bao giờ mưa tạnh rồi hẵng đi làm, và bảo họ tìm cách tích trữ đồ ăn cho bản thân đi. Mẹ quay sang nhìn tôi, sinh mệnh sớm đã được định sẵn rồi. Tôi cầm điện thoại ngồi ở sofa, lên FYP mạng xã hội lướt xem tình hình. Các từ khóa hát trên tất cả các FYP đều là mưa lớn. Trong nhóm dịch vụ nhà cũng không có ít người nói tới trận mưa này. Trong nhóm vẫn coi là ổn định, không có ai nghĩ nhiều về chuyện mưa to lắm. Thậm chí có người còn vui mừng vì được nghỉ nhưng vẫn có lương. 3 ngày sau, trời mưa to không có ý muốn ngừng lại. Trên dự báo thời tiết hiển thị, mưa lớn sẽ còn liên tục tiếp diễn trong vòng 1 tuần nữa. Trong nhóm mọi người đều không ngừng bày tỏ thái độ với trận mưa to này. Sớm đã lường trước được sẽ có mưa rất to, sẽ thiếu phương tiện đi lại trên nước. Tôi đã đi mua Cadeno từ trước, mỗi loại mua 30 chiếc. Sau đó là mua hết hàng tồn kho. Dưới mắt nhìn của ông chủ, tôi sờ mũi và lại nói dối. Tôi đầu tư công viên nước sắp mở cửa rồi. Ông chủ hiểu ra. Công viên nước tôi biết. 2 năm trước cũng có người tới mua nhiều như vậy. Ông chủ đã được giải thích các vui vẻ nhanh chóng sắp xếp cho tôi. Trên đường đi về, tôi lại vào cửa hàng điện thoại, chạy đến mấy quán mới mua đủ 50 bộ đàm. Trước khi thiên tai đến không lâu, thành phố em đã cắt điện toàn bộ, mất hết tín hiệu. Chỉ có thể dựa vào liên lạc vệ tinh. Sạc dự phòng tôi cũng mua không ít, giống như sạc dự phòng được lấy từ mặt trời, máy phát điện, những gì liên quan tới năng lượng mặt trời, tôi đều mua không thiếu. Nhìn thấy trong không gian trống đầy ắp toàn vật tư, tôi mới an tâm, nhớ tới những siêu xe của nhà, xăng và dầu cũng không thể thiếu. Một mình tôi đi đến trạm xăng là chắc chắn là không thể, nên tìm đại ca đi cùng. Đại ca Khôn tổng giám đốc công ty phát hành, là người có quan hệ rộng rãi không thể không nhờ tới. Cuối cùng, tôi thành công mua được 20 vạn lít xăng 15 dầu, vạn dầu ma đến đút. Cho tất cả vào xe chở dầu chuyên dụng, sau đó trở đến kho của tôi. Tiền mua xăng là đại ca trả, lại tiết kiệm được ít tiền. Tôi về tới nhà, xuống hầm để xe. Hai anh trai ở nhà cũng đều thích siêu xe. Đi được mấy lần xong lại để một góc trong hầm xe. Dưới hầm để xe có 3 chiếc. Vị trí 1 là xe gia đình thường sử dụng, tạm thời không chiếm không gian. Vị trí số 2 và 3 ở hầm xe. Mấy chiếc xe không ai dùng, bị mất cũng không ai biết. Tôi nhanh tay xử lý nó luôn. Thời gian thiên tai tới vẫn còn 5 ngày. Bắt đầu tính thời gian dưới sự thúc giục của tôi. Khôn đang làm ăn ở bên ngoài cũng quay về. Mấy ngày liền, Tiểu Huyên có việc hay không? Lại còn thỉnh thoảng muốn nghe ngóng về tin tức của nhẫn ngọc thạch. Tôi nói rồi không có. Cô ấy cũng không chút nản lòng, không lấy được nhẫn cũng không bỏ cuộc. Tối hôm đó, nhị ca Tiểu ca tới tìm tôi, mở miệng là mượn nhẫn. Tiểu đệ, em vì chị dâu tương lai của em một lần thôi được không? Ca có hạnh phúc hay không là đều nằm trong tay đệ đó. Tiểu ca nhìn và cầu xin tôi. Tôi cười lạnh một tiếng. Tôi bày ra biểu cảm vô tội trên mặt. Nhị ca, em muốn có nhẫn ngọc thạch, em có thể không mượn chị ấy sao? Anh không nghĩ đây là cơ hội tốt để anh thể hiện sao? Tiểu ca xin lời khuyên, thể hiện như nào? Anh bảo Tiểu Huyên vẽ nhẫn ngọc thạch mà mình sau đó ra ngoài nhờ người ta làm cho cô ấy một bất ngờ không tốt. Tiểu sao? Ca như được khai sáng, đúng ha? Sao anh không nghĩ ra chứ? Anh sẽ đi hỏi ngay bây giờ, đợi một chút. Nếu Tiểu Huyên hỏi thì anh nói là vẽ nhẫn ngọc thạch ra cho em xem là được. Tôi dặn lại. Tiểu ca vui vẻ bước đi. Nhìn bóng lưng ngốc nghếch của anh tôi bất lực lắc đầu. Tiểu ca rất có đầu óc kinh doanh, chứng tỏ ích không thấp mà sao khi gặp Tiểu Huyên lại thành không rồi. Sau khi ăn xong bữa tối xong, cả nhà ngồi ở phòng khách nói chuyện. Tôi đột nhiên nói, nhà chúng ta lâu rồi chưa đi đâu chơi. Vùng ngoại ông bên đó mới mở một vườn thực vật sinh thái, còn có du lịch nông nghiệp hay nữa. Là chúng ta đến đó chơi mấy ngày, thư giãn thả lỏng tinh thần một chút. Tôi thực không phải là muốn đi chơi thật,
mà là muốn gia đình chuyển đến đó ở. Chúng tôi ở biệt thự gần biển, đất không cao, mấy ngày nữa mưa to thiên tai, nước biển dâng lên, cuối cùng sẽ bị nhấn chìm trong biển nước. Nhưng tự nhiên lại muốn họ chuyển đi, họ nhất định sẽ không đồng ý, cho nên tôi mới nghĩ cách để cho họ chuyển đi. Bố nhìn sang mẹ để nhận sự đồng ý, được thôi dù sao. Công việc thì làm cũng không hết, chúng ta cũng phải cho bản thân nghỉ ngơi thư giãn một chút. Mẹ cười cười, con mấy ngày nữa cũng chưa có việc gì cần xử lý. Khôn Khôn ôn hòa đồng ý. Tiểu Ca nghĩ một lúc, con phải ở cùng với Tiểu Huyên nên sẽ không đi đâu. Tôi tức không làm gì được anh ấy. Nhị ca anh như vậy là không được, yêu đương thì cũng phải có một không gian riêng. Anh suốt ngày ở cùng với Tiểu Huyên, có phải anh thấy nhà mình phiền nên không muốn nói ra? Tiểu Ca bán tín bán nghi nói, chắc là không phải chứ. Nghe em nói cho hai người không gian, có câu một lời chia tay còn hơn một cặp vợ chồng không gặp mấy hôm thì tình cảm của hai người càng đi lên, hoặc là lời nói của em có thể lừa người. Tiểu Ca tin 8 phần, anh nghe em, người trọng tình yêu như anh hai tôi không phải là tuyệt vọng, nếu không thì tôi cũng tức muốn chết. Khôn Khôn nhìn về phía tôi, trong ánh mắt mang theo sự dò hỏi.